tin mới ơi. Nguyễn Xin đã tới tận nhà của có người kẻ phụ nữ được cho là Việt Tân ở tại Hậu Giang. Trên tên là gì ạ? Bà này cả nhà. Căng rồi, căng rồi nhà. Mọi người search bây giờ Nguyễn Xin, hiệp sĩ Việt Xin, hiệp sĩ Nguyễn Xin là một người cực kỳ là uy tín, một nhà báo không thể nào mà nói dốc chúng ta được. Đã tới tận nhà của cái bà này nhé cả nhà. Đây đã tới tận nhà của bà này. Cụ thể ra sao? Cụ thể như thế nào? Mọi người hãy cùng xem đến hết clip nhá. Đây. Người phụ nữ này qua tới tận nhà, Nguyễn Xin tới tận nhà và được cho bà này tên là Trần Thị Đời, quê ở Hậu Giang. Bà Đời này có một chồng và 2 đứa con gái. Bà này vài tháng trước là bà Đời này nói với người thân rằng là muốn ra gặp cô Nguyễn Phương Hằng và rất là hâm mộ bà. Và sau khi đến Đại Nam thì xảy ra tình huống như mấy ngày hôm nay mọi người biết. Rồi tình hình này cô Phương Hằng căng rồi cả nhà ơi. Tình hình cô Phương Hằng này giờ này hơi căng rồi. Bây giờ là ai cứu được cô Phương Hằng đây? Bây giờ còn nhiều thông tin lắm, 3-4 thông tin luôn mọi người. Mọi người chờ một xíu nha. Để em coi mạng âm thanh tín hiệu đường truyền nó ổn chưa. Để coi tình hình âm thanh tín hiệu đường truyền ổn chưa cả nhà. Mọi người chờ em xíu nhá. Mọi người chờ em xíu nhá. Bây giờ mọi người thấy nếu mà tín hiệu đường truyền âm thanh mà to rõ mọi người bấm phím 1 cho em biết đi. Nhá. Mọi người bấm phím 1 cho em biết đi nè. Còn như âm thanh mờ sao mọi người kêu âm thanh rõ không mờ ta? Bây giờ thì bây giờ là những cái fan mà bưng bô cho cô Phương Hằng là phải ngất xỉu, bó tay, phải quay xe gấp. Bà này tên là Trần Thị Đời nha. Những cái thông tin mà nói là bà này là Nguyễn Thị Cao Phượng cái gì hay là cái gì đó là hoàn toàn là không có sự thật nha mọi người. Đây là mọi người cùng xem này, quá căng rồi, không thể nào mà ngờ rồi. Đây mọi người nghe nhá. Thì mọi người nói là con làm tin tức bao nhiêu năm nay, tháng này đó, những cái kênh mà coi như là vài trăm ngàn người theo dõi thì không lẽ bây giờ con nói xạo mọi người đúng không? Hiệp sĩ này đã tới tận nhà của bà Trần Thị Đời tại Hậu Giang nhá mọi người. Đây em cho mọi người xem nhá. Rồi thì này là cô Phương Hằng. Cô Phương Hằng tình hình này là con cũng không thể nào mà cứu cô được rồi cả nhà. Cái bà địa chỉ của nhà bà được cho là Việt Tân ngồi kế cô Phương Hằng đã bị lộ diện. Cô Phương Hằng kỳ này là sao? Còn đi siêu thị được hay không? Thời gian qua cô Phương Hằng đã lừa bao nhiêu chúng tôi rồi. Thì cụ thể là sao? Báo chí đã đưa tin. Để em chụp màn hình lại nhá. Nguyễn Xin đưa tin thì không thể nào mà sai được rồi. Nguyễn Xin là có thẻ nhà báo chính thống nhá mọi người. Bà này tên là Trần Thị Đời, quê tại Hậu Giang, có chồng và 2 đứa con gái. Vài tháng trước bà Đời nói có người thân rằng muốn gặp bà Hằng, rất hâm mộ bà cho đến khi xảy ra tình huống như mấy ngày hôm nay. Từ sau phiên live của bà Nguyễn Phương Hằng thì bà Đời đã được cơ quan chức năng mời lên để làm rõ một số nội dung liên quan đến những câu chuyện xung quanh buổi talk show nhá. Từ sau phiên live thì cũng theo gia đình, bà Đời tâm lý không được bình thường, mang bệnh từ vài năm trước. Khi gia đình hỏi về sự kiện ngày hôm đó, bà trả lời rằng ra hỏi bà Hằng, nếu bà Hằng chết thì cô chết. Cô sẵn sàng đi tù vì tù ở Sài Gòn sướng hơn ở quê. Cái này mới không biết là thông cảm hay nên vô cảm nè. Thì mọi người lắng nghe kỹ nhé. Những cái gì mà cô Phương Hằng áp đặt cho cái bà này. Nhưng thực ra là bà này không phải là Việt Tân. Mà mọi người cứ nói là Việt Tân, Việt Sim nhá. Rất là oan cho cô. Người ta nghèo khổ, người ta lù khờ, gia đình khó khăn đó. Và cái là có hiền lành đó. Mà tại sao cô Phương Hằng lại áp đặt cho bà ta là như vậy nhá. Mọi người lắng nghe này. Những cái lời mà cô được cho là 4 mắt, mà cô 4 mắt đấy, mọi người mà nhiều người thời gian qua cho là Việt Tân đấy. Cô ta nói rằng tôi ra hỏi bà Hằng, nếu bà Hằng chết thì cô chết. Cô sẵn sàng đi tù vì đi tù ở Sài Gòn sướng hơn ở quê. Mà sao cái câu hỏi này nó hơi vô nghĩa cả nhà. Thì chúng ta sẽ cùng xem những cái lượt đánh giá bình luận của các chuyên gia nhé cả nhà. Đây. Có 967 cái bình luận của chuyên gia. Nguyễn Xin nói: hồi đó vụ Tuấn Khỉ Shopee gọi điện cho hiệp sĩ Thanh Hải để trình bày nguyện vọng để đầu thú. Mọi người nhớ cái vụ Tuấn Khỉ không ạ? Đấy, Tuấn Khỉ gọi điện cho hiệp sĩ Thanh Hải để coi như là ra đầu thú. Anh Hải mượn áo giáp của anh em công an. Đấy, cũng ra để câu like câu view.
Cuối cùng công an đã bắt Tuấn Khỉ, coi như là cái vụ mà Tuấn Khỉ giả danh đấy, nó pha ke đó, nó bị bắt lên cả nhà. Vụ này na ná như vụ của cô Phương Hằng. Kỳ này là cô Phương Hằng không biết là sao đây, phải giải trình như thế nào đây, khi mà coi như là phải nói mọi người ấy là bao nhiêu người quá thất vọng vì cô, con đây cũng thất vọng vì cô cả nhà. Dạ, đang live truyền hình trực tiếp cả nhà ơi, truyền hình trực tiếp đang live, cực kỳ là nóng, cực kỳ nóng. Không biết là đường truyền âm thanh có rõ nét hay không, mọi người bình luận cho em biết đi cái nào. Thông tin quá nóng rồi cả nhà ơi, quá nóng rồi, không thể nào mà ngờ được rồi, quá nóng rồi. Âm thanh hình ảnh quá, bây giờ không biết là rõ nét không, âm thanh hình ảnh có rõ nét không, mọi người bấm phím 1 cho em biết đi ạ. Tiếp tục nha, những cái bình luận của các chuyên gia nhé cả nhà. Mọi người ở trong đây không hiểu câu chuyện vì sao đó, bà Hằng bây giờ toàn bị úng não với u mê rồi. Cô Phương Hằng phải trả lời sao với lại công an đây. Rồi gì nữa đây, rồi tất cả rất là nhiều nha cả nhà. Quá căng cả nhà ơi. Bây giờ chúng ta cùng xem những bình luận nhé. Mọi người chờ em xíu nha. Alo. Rồi con đang livestream cái gọi sao cho người nhà gọi cả nhà. Chúng ta nói rồi, bây giờ làm cái gì làm chúng ta phải chủ tâm, phải để ý về gia đình. Người là phải có không có tài thì phải có đức. Chúng ta phải chủ yếu là lo cho gia đình, tròn bổn phận làm vợ, làm mẹ, đúng không? Nhưng em là phải tròn làm phận làm cha, làm coi như là người chồng tốt. Chúng ta phải làm tròn cái bổn phận đó thì khi đó chúng ta mới làm những chuyện khác được. Nhưng đây cô Phương Hằng như là quá coi như là quá chi là làm chúng ta thất vọng rồi nhé bà con cô bác, quá thất vọng rồi. Em không hiểu tại sao, mọi người chia sẻ giúp em. Đó, bây giờ là Nguyễn Xin đó, đã điều tra ra được hiệp sĩ, mọi người Nguyễn Xin mọi người biết rồi đúng không ạ? Đây Nguyễn Xin mọi người biết rồi, uy tín, hiệp sĩ có uy tín ở tại Sài Gòn đấy. Mình đánh giá cao anh Nguyễn Xin này, dám nói lên sự thật nhá, dám nói lên sự thật để cho coi như là phanh phui tất cả mọi thứ mọi người ạ. Thực ra là em cũng gặp Nguyễn Xin mấy lần đó, anh em bạn bè này kia cũng rất là ok đó. Nguyễn Xin cũng đã biết em Thanh Vlog, Nguyễn Xin cũng đã biết Thanh Creator, nên một người mà có tích sáo như mọi này mọi người, Nguyễn Xin thầy Bảy, một người có tích xanh như vậy ở trên Facebook thì mọi người có thấy có dám nói xạo không? Thì bây giờ là không phải bà này là cái gì hết. Bà này tên thật là Trần Thị Đời, quê ở tại Hậu Giang. Bà này là có một chồng và 2 đứa con gái. Thực ra là nếu mà cô này như vậy là cô Phương Hằng chơi ác rồi. Cô Phương Hằng làm cho cái người ta cũng là hoàn cảnh khó khăn, người ta cũng bị bệnh tật, ốm đau, nhà nghèo khó vất vả. Cứ gặp cô, người ta thần tượng cô. Vấn đề đặt ra đấy là người ta thần tượng cô, người ta yêu quý cô, người ta mến cô Phương Hằng, người ta mới tới ngồi cạnh rồi nắm tay sờ tay. Ấy vậy mà sao cô Phương Hằng lại chơi cái chiêu quá ác như vậy mọi người? Thực ra là quá đau lòng. Tại sao cô lại làm cho bây giờ là bây giờ mà không có minh chứng, nếu mà Nguyễn Xin mà không minh chứng bà Trần Thị Đời này quê tại Hậu Giang đấy, những cái người thân bà con cô bác ở tại dưới quê Hậu Giang đều biết bà này đấy. Bây giờ làm sao? Bà ta có bỏ trốn không? Bà ta có đi đâu không? Bà ta là một cái người như là không được bình thường, mà người ta chỉ quanh ở tại Bình Dương thôi đấy, người ta không có bỏ trốn, người ta biết gì mà bỏ trốn mọi người. Một cái người phụ nữ này như là cô này là trói gà còn chưa chặt cả nhà. Đây nó mọi người là trói gà còn chưa chặt. Trói gà còn chưa chặt thì nghĩ là gì là Việt Tân với TikTok mà cô dám áp đặt đó. Liệu rằng là nếu mà cái tình huống nhỏ nhon như vậy, một cái người đáng thương bất hạnh như cô này mà gặp cái vấn đề như vậy, thấy mọi người là hết cứu rồi. Cô Hằng làm con quá thất vọng. Yes, cô Hằng làm con quá là thất vọng luôn rồi.
Cô Hằng làm con quá thất vọng rồi. Mọi người chia sẻ bàn tay giúp con. Sao một người như thế là không tôn trọng người nghèo ư? Tại sao cô không tôn trọng người nghèo? Cô nói cô yêu nước, cô thương dân mà tại sao cô lại làm người như vậy hả? Cô nói cô làm cái livestream, cô làm cái clip, cô nói mọi người coi. Một người chia sẻ bàn tay đây cả nhà ơi. Cô Hằng, cô siêu ô, tại sao cô làm cô thất vọng như vậy? Cô bác khán giả bình luận gì đây? Nói chung là buồn cô quá nhỉ. Điện thoại. Một người chờ xíu ra với lượm cái điện thoại cái. Cái điện thoại. Chào mọi người nhá. Nói chung đau lòng quá nhà ơi. Một người yêu nói là lúc nào cũng mở miệng yêu nước thương dân, mà tại sao lại có những cái biểu hiện như vậy? Mà tại sao áp đặt người ta là Việt Tân? Rồi cái từ khóa mà lật đổ chính quyền mà sao cô dám nói? Để được có sự hòa bình, yêu nước, thương dân, chúng ta ngồi livestream coi những cái livestream này, chúng ta phải mất, ông cha ta phải mất bao nhiêu xương máu. Đặc biệt là chúng ta không nên nói cái từ cái gì Việt Tân. Chúng ta không nên bia cho cái Facebook của tụi nó. Để chúng ta cùng xem lớp một vòng báo chí chính thống. Nói chung là Nguyễn Xin đưa tin là chắc chắn rồi đó. Em nói mọi người là Nguyễn Xin đưa tin là chắc chúng đúng 100% rồi đó. Để chúng ta sẽ cùng xem pha này là liệu rằng là có ai thể cứu được cô Phương Hằng đây. Thì có người tới tận Hậu Giang nhé mọi người. Có người hiệp sĩ Nguyễn Xin đã điều tra ra và tới tận Hậu Giang để coi như là biết được bà này tên là Trần Thị Đời. Cô cũng là một cái nạn nhân. Quá đau lòng cả nhà. Quá đau lòng. Mọi người để lại bình luận cho con biết đi. Nếu mà pha này là như là cô Phương Hằng đụng tới Sư Minh Tuệ là họa này cô rất là lớn rồi cả nhà. Họa này cô cực kỳ là lớn rồi. Sáng nay cô còn đi một vòng ở tại cái khu khu gì đó, khu Đại Nam gì đó, đi là một vòng có người quay phim. Bây giờ tới chiều, bây giờ là mới đăng thông tin này mới nhất, cách đây chỉ vài phút thôi nhá. Và mọi người đừng có vội vàng xem những cái coi như là cái thông tin vớ vẩn này trên TikTok. Mọi người để ý chọn lọc ra những cái thông tin đó. Chúng nó cái thông tin nào, những cái kênh nào mà không có tích xanh cả nhà đừng có tin nhé nha mọi người. Đó. Nguyễn Xin cả trên 1 triệu người theo dõi thì không lẽ nào mà lừa dối chúng ta. Mọi người biết rồi đấy. Con cũng chỉ là người đứng ở lẽ phải thôi. Con chẳng fan nào ấy, con chẳng fan Ume, con chẳng fan cô Phương Hằng gì hết. Đó. Con là người đứng lẽ phải. Con là giống như bà con cô bác khán giả vậy đó. Con giống như mọi người vậy đó. Con giống như các cô, các bác ở đây thôi. Cháu là Thanh Vlog. Cháu là kênh YouTube Thanh Vlog, cũng như là Thanh Creator gì đó. Đó. 3 triệu mấy người theo dõi. Không lẽ con đi nó xạo mọi người, phải không? Qua đây là không biết là chú Dũng có cứu được cô Phương Hằng pha này không? Chú Dũng có cứu được cô Phương Hằng cái pha này không mọi nhà? Bây giờ là phải làm sao? Cô bác cho em cái lời khuyên đi. Đây chúng ta sẽ cùng xem tiếp nhá. Bây giờ rất là nhiều người trên Facebook đã quay xe với cô Phương Hằng rồi. Chúng ta sẽ cùng lướt một vòng nhá, xem có cái gì không để em gửi mọi người nhá. Một cái người mà coi như là bình tĩnh như em, một cái người coi như là đã theo cô, đã ủng hộ cô, đã thương cô. Đây mọi người xem nhé. Đây nhé mọi người. Mọi người coi nhé. Mọi người coi cô này động thái nhé. Mọi người nó đoán thử cô này bao nhiêu tuổi? Mọi người đoán thử cô này bao nhiêu tuổi ạ? Khi mà con đang đi họp, con đang đi coi như là đi làm công việc,
đang đi bán xe, bây giờ lại con không thể nào mà coi như là con tiếp tục làm được công việc của mình nữa, khi mà tá hỏa nhận ra rằng là bà này không như giống như chúng ta nghĩ. Cô cũng chỉ là một cái nạn nhân. Bắt buộc hôm nay trong ngày mai, từ giờ đến ngày mai, hy vọng cô Phương Hằng phải lên một cái live stream nói rõ sự thật. Bây giờ là tất cả những cái fan chuẩn bị quay xe với cô rồi. Họ một chân, hai chân là người ta bước lên xe rồi. Và họ đang chống cái chân xe máy để họ chuẩn bị họ quay xe, xoay xe với cô rồi. Cô phải nhanh chóng bật cái live stream lên để coi như là nói rõ sự thật. Pha này là bây giờ là không hiểu sao sự minh tuệ của chúng ta quá là kinh khủng nhé mọi người. Một cái vị chân tu, một cái vị chân đất thôi, đi 6 năm trời từ ngoài Bắc vào Nam nhé mọi người, quá đau lòng. Thì hiện tại tụi em đang ở tại khu vực Đại Nam đây, mà sáng giờ là tìm hiểu và tìm gặp cô Phương Hằng mãi không ra cả nhà. Tại sao một người coi như là cô như cô Phương Hằng lại làm những cái điều như vậy? Tại sao cô lại áp đặt người nghèo như vậy? Cô biết là oan như người ta không? Vàng tin vàng. Anh Minh vô chia sẻ đi. Đông người coi không? Có Nguyễn Xin đang vừa đăng tin thì anh chia sẻ cho mọi người biết được không? Bao nhiêu? Em bình tĩnh nha. Bình tĩnh được không? Tại sao cô Phương Hằng lại làm như vậy? Làm mất niềm tin quá. Người nghèo như vậy. Cô làm tụi con mất niềm tin quá. Tại sao một người coi như là không có khả năng chống cự, đi còn run, bắt gà còn chưa chặt, tóm gà còn chưa chặt, là sao cô lại làm những cái điều như vậy? Cảm xúc rớt nước mắt luôn. Con đã từng là một fan yêu mến của cô ấy vậy mà. Bình tĩnh, làm gì vậy? Bình tĩnh, anh giữ được bình tĩnh không? Đừng làm bậy nha. Thằng này 3.000 người xem Căng lắm cả nhà ơi. Bình tĩnh nha. Ôi thôi chết rồi. Đây là những cái gì con phải trả giá. Những cái gì con phải trả giá, đây là cảm xúc thật của con. Ui dồi, tôi chết rồi. Giữ bình tĩnh nha em. Đây là những cảm xúc thật của con nhé cả nhà. Con không hề là lừa dối khán giả. Con là Thanh Vlog đây cả nhà. Cô cần đăng ký kênh nhá. Chuẩn bị em sẽ tới cái khu vực Đại Nam để làm việc. Em bình tĩnh nha Thanh. Thực ra là con mất cái này là con không quan trọng nha cả nhà. Bể điện thoại luôn hả? Sao bể điện thoại luôn rồi. Không quan trọng. Con không quan trọng điện thoại hư thế nào. Quan trọng ở đây là cô đã làm con mất niềm tin rồi. Bây giờ mất cái điện thoại này là bao nhiêu? 20 mấy triệu, 30 mấy triệu cũng là chuyện bình thường đối với con rồi. Đâu, anh đọc lại cái bài báo của anh Nguyễn Xin mới đăng đi, nhiều người ta vô sau người ta chưa biết. Điện thoại tôi bị hư rồi, ông nào đưa điện thoại tôi cái. Bình tĩnh. Quá đau lòng rồi cả nhà. Nãy em đập luôn hay gì hả? Thì nghe cái thông tin này nó rất là bức xúc cả nhà. Mấy anh em ở đây cũng là Đâu anh phổ cập lại cái. Mấy anh em ở đây cũng Cái đau thông tin lòng như lắm thế cả nào, nhà. cái thông tin như thế nào, nhiều người ta vô sau người ta không biết này. Con không tiếc gì với cái điện thoại này. Con không tiếc bao cái điện thoại này đâu. Đâu cái thông tin gì anh nói lại cho mọi người Thì nghe. Nguyễn Xin đã đăng tin đó. Mà thông tin đúng không? Đúng. Bà tên là Trần Thị Đời, bà quê Hậu Giang, và có Nguyễn Xin, như Nguyễn Xin nói thì phải nói mọi người đó là đọc người rớt nước mắt luôn. Hoàn cảnh rất là khó khăn. Đã có một đời chồng và như là có 2 đứa. Vài tháng trước bà qua đời. Xin lỗi mọi người, vài tháng trước bà này muốn có nguyện vọng muốn gặp cô Phương Hằng, tại vì thương cho cô. Thương cô Phương Hằng nhiều lắm, nhưng mà tại sao cô Phương Hằng lại làm cái điều như vậy? Cô Phương Hằng lôi bà đã ra làm cái con tốt thí mạng hả? Không thể nào ngờ rồi. Trời ơi cả nhà ơi. Không xong rồi, mới đây nhất nhà báo gọi là cũng có gọi là tích đó, tức là nhà báo rất là uy tín Nguyễn Xin đã đưa ra tìm được cô cái người phụ nữ đã tiếp cận Nguyễn Phương Hằng như cả nhà, đã tìm được người phụ nữ tiếp cận Nguyễn Phương Hằng. Đó thì quê cái người phụ nữ ở đâu anh chia sẻ mọi người biết được không? Thì bà không phải là tên là Nguyễn Thị Cao Phượng ấy đó. Bà tên là Trần Thị Đời, quê tại Hậu Giang. Quê Hậu Giang đấy, người ta cũng nghèo khổ vất vả, hoàn cảnh như là mặc áo Phật tử, như chỉ biết con cái bây giờ chỉ biết nương tựa cửa Phật thôi. Chùa chiền bây giờ suốt ngày cứ tới cửa chùa chiền để mà đọc kinh, mà không ngờ bây giờ lại mắc cái họa này quá lớn. Hình như bà đã không được bình thường đúng không? Thì để điều tra, để vì chúng ta phải tôn trọng pháp luật Việt Nam thôi, điều tra coi như thế nào. Bà con có bác nào mà ai chưa đăng ký kênh ấy, tất cả những anh em ở đây thì mọi người hãy đăng ký kênh đi để ủng hộ cho các anh em đó.
cũng chỉ là vì thương bà con nghèo thôi. Chúng ta không thể nào lấy bà con nghèo để mà câu like câu view được cả nhà nhá. Bây giờ là mọi người, cô mở cái live show coi như là thông cảm hay là vô cảm đây. Thì bây giờ mọi người, cái này là vô cảm đúng không? Hay là thông cảm? Đấy. Nguyễn Xin, chúng ta chờ đón những cái lời nói ra từ tận đáy lòng của cô, coi như thế nào nhá. Mọi người, cho anh để cho em. mọi người hãy đẩy chia sẻ giúp em. Chia sẻ lên Facebook hội nhóm để cho cô Phương Hằng có thể coi được những cái cảm xúc thật, những cảm xúc của người fan. Con không khác gì là một fan của cô cả. Nhưng cô đã làm con quá thất vọng. Bây giờ là rất là nhiều người đã phải như là bây giờ chờ, mong ngóng chờ cái cuộc livestream của cô coi như thế nào nhá mọi người. Anh em ở đây bây giờ suốt ngày cứ tại Đại Nam này là bây giờ là để xem tình hình như thế nào. Con thì bây giờ là cũng đi làm ở gần đây, không ngờ là bây giờ là cách đây chỉ có ít đúng 30 phút thôi mà tình hình nó bất lợi cho cô rất nhiều luôn cả nhà. Bây giờ chúng ta sẽ cùng lên một báo Google để tìm cái thông tin của cô Phương Hằng nhá. Thì con đấy con có hơi bức xúc, cả nhà thông cảm với con nhé. Cảm ơn một người bạn đã gửi cho một cái điện thoại để mà tìm đây cô chúng ta search cái từ khóa Nguyễn Phương Hằng nhé, tin tức nhé. Bây giờ là như là chúng ta chỉ trông chờ và chú Dũng là vô thôi, đến chính thôi. Anh có chia sẻ gì không? Em nói không chưa? Anh có thể chia anh sẻ nêu cái mà trong cái ngày mà 20 tháng 10 cô Hằng đã lên thông báo là một cái người phụ nữ tự xưng là Vịt Tân. Nhưng mà bây giờ thông tin trên Nguyễn Xin là như thế này nè cả nhà. Đó là cô này là coi như là tâm lý không được bình thường cả nhà. Đây mình sẽ đọc cho mọi người nghe nè. Người phụ nữ mấy ngày qua được cho là người của tổ chức phá hoại Vịt Tân, có tên thật là Trần Thị Đời, quê ở Hậu Giang. Bà Đời có chồng và 2 con gái. Vài tháng trước, bà Đời nói với người thân rằng muốn ra gặp bà Nguyễn Phương Hằng vì rất hâm mộ bà. Đó, mọi người thấy không? Nghe câu này mọi người thấy quá đau lòng. Sau khi đến Đại Nam thì xảy ra tình huống như mấy hôm nay, các anh chị cũng đã thấy. Từ sau phiên live của bà Nguyễn Phương Hằng, bà Đời đã được cơ quan chức năng mời lên để làm rõ một số nội dung liên quan đến những câu chuyện xung quanh của buổi talk show. Cũng theo gia đình, bà Đời tâm lý không được bình thường, mang bệnh từ vài năm trước. Mọi người nghe thấy xót xa không? Mang bệnh từ vài năm trước. Khi gia đình hỏi về sự kiện hôm đó, bà trả lời rằng mở ngoặc kép ra hỏi bà Hằng phết, nếu bà Hằng chết thì cô chết. Cô sẵn sàng đi tù vì đi tù ở SR là Sài Gòn, nó viết tắt á, sướng hơn ở quê, đóng ngoặc kép. Cái này mới không biết là thông cảm hay nên vô cảm nè. Thì phải nói rằng nghe qua cái câu chuyện này thì tất cả anh chị nghĩ như thế nào? Rồi riêng cá nhân anh em ở đây á thì thật sự cũng không có gì bất ngờ đối với cái thông tin này. Thật sự là mấy anh em cũng đã đoán trước rồi. Tại vì á, như anh chị cộng đồng mạng cũng nhìn thấy cái cô này, nhìn thấy khi mà đến gặp bà Hằng đó thì tâm lý bất ổn, cứ gục lên gục xuống rồi khóc. Đó là cái mà mình đoán đó. Nhưng mà bây giờ mọi người thấy rõ, và cái cô này đã xuất hiện trước đó rồi, đã đi bộ thấp thưởng, cái dáng đi của cô thấp thỏm khập khiễng như thế. Thì có lý gì là cái người mà mọi người biết là cái bọn bao que xỏ lá thì chắc chắn rằng không ai ưa rồi, được là coi như xếp trong cái danh sách đen, đúng không? Tuy nhiên mình muốn nói ai thì mình phải xem xét cho kỹ, chứ không thể nào mình cái vấn đề danh dự con người nó rất là quan trọng. Bây giờ là như thế thì làm gì có lý do mà người của cái bọn bao que xỏ lá để mà đến để mà làm cái vấn đề mà cái vấn đề đó. Thì thật sự mà nói thì cộng đồng mạng người ta cũng đoán được, cũng cái mức độ chính xác rất là cao. Có nhiều anh chị nói rằng cô này cô khổ và nói chung là già yếu rồi, thì có làm được cái gì đâu. Thật sự chối gà không chặt nữa đó, nói thật sự luôn. Biết là coi như là cái thành phần đó là cái thành phần gọi là cái thành phần gọi là thành phần xấu rồi, đúng không? Không có ai mà coi như là chấp nhận được. Tuy nhiên là mình phải xem xét cái vấn đề. Bây giờ mọi người thấy là bây giờ cái thông tin này cũng tin cậy đó anh chị. Tại vì
Nguyễn Xin đưa tin lên, cái tin này nó liên quan tới cái vấn đề đó, không phải đơn giản đâu. Nguyễn Xin là báo chí coi như là cũng có thẻ nhà báo mà, chính thống rồi. Tại vì nói chung là mọi người cũng đoán, mọi người thấy đoán ấy cũng đúng rồi đó. Đó, thì có những cái bình luận của mọi người nói cái cô này chối vàng không chặt nữa thì nhiều khi áp đặt cho người ta, không tội người ta cả nhà. Thì thấy cũng tội bà. Tội bà. Bây giờ bây giờ người nhà người thân của cô đó sẽ ra sao? Người nhà người thân của cô bây giờ không lẽ bây giờ là sao mọi người? Tội nghiệp lắm. Thì mọi người cứ suy nghĩ đi. Để chờ cô Phương Hằng coi thế nào đó mọi người. Mình cũng thì đó chắc khó không đến chính nổi rồi, bây giờ người ta đã như thân thế như vậy rồi cả nhà. Cô này là ở như Hậu Giang thì cũng có chồng, có 2 đứa con rồi. Nói chung là cũng hâm mộ bà Hằng đó, tại vì thấy bà Hằng nó làm những cái việc tốt. Thì cô này từ dưới quê lặn lội xa xôi lên, thì cái kiểu như là hâm mộ bà. Bây giờ xảy ra cái cớ sự này, tại vì cái phiên livestream nó không có nghe tiếng của cái người phụ nữ đó, em công nhận không? Thì đó cái anh đọc cái lời thoại của trong cái nè, bây giờ cái lời thoại của nè, cái lời thoại Nguyễn Xin diễn giải ha. Tức là bây giờ nè, cái này là lời thoại của khi mà cơ quan công an nè, họ nói rằng là bà trả lời rằng nè, bà trả lời rằng nè, ra hỏi bà Hằng, nếu bà Hằng chết thì cô chết, cô sẵn sàng đi tù vì đi tù ở Sài Gòn sướng hơn ở quê. Tức là bà nói những câu coi như là không có mông lung thôi, nói chung là nó cũng phất phơ thôi cả nhà. Nói chung là kiểu là yêu thương cô Phương Hằng á, cô Phương Hằng đi thì bà này cũng đi vậy đó. Rồi nói câu là đi ở Sài Gòn nó sướng hơn này kia. Nói chung là cô cũng đã mông lung thôi, mà bây giờ là do là cô ta phát biểu nhỏ quá. Cái bà 4 mắt này cô nói phát biểu nhỏ quá. Bây giờ cô gọi ta là cô đúng không? Cô này chắc bao nhiêu tuổi, anh nhắm tuổi bao nhiêu tuổi? Cô đeo mắt kiến, cô đó cũng chắc cũng cỡ tầm 60 rồi đó, chạng 60 rồi đó. Thì nói chung là cô cũng đến Đại Nam này cũng nhiều đó. Thì cô hâm mộ mà, cô đi từ ngoài đi vào đi ra. Mình thấy cái bữa 12 tháng 10 có cô ấy đó, thấy có người đi tham quan, người ta quay lại đó cả nhà. Tức là nhiều lần cô ấy rất là thương cô Phương Hằng, muốn gặp, muốn kề cận đấy. Nhưng là người ta thương lòng, thật lòng cô Phương Hằng đó. Mà tại sao không hiểu là cô Phương Hằng này, chắc là cô cũng bí quá cả nhà. Em nghĩ là nếu mà cô bị fan của Sư Minh Tuệ nhiều người quay lưng, cô bí quá, cô nói đại thôi. Nhưng mà không ngờ cái tác hại, cái hậu quả mình nghĩ là nó quá là nghiêm trọng đến như vậy. Ảnh hưởng tới cái người phụ nữ kia nữa. Nó bây giờ bao nhiêu người ảnh hưởng cổ rồi, nhưng là không nên người nghèo mà. Người nghèo mình không nên lôi ra để mà đùa giỡn đùa cợt. Mà khi mà cô Phương Hằng nói ra cái từ là tôi vì nước vì dân vì người nghèo mà không hiểu. Chắc là do bí quá thôi, nói chung là cô cũng bí quá. Cái đó thì mình mọi người tự hiểu. Tự hiểu đi. Tự mọi người hiểu. Nhưng mà đây là cái thông tin của Nguyễn Xin. Thì cái thông tin này không ai dám bịa đặt đâu cả nhà. Tôi bảo đảm anh Nguyễn Xin này anh cũng không cái gan trời, anh cũng không dám bịa đặt. Còn bây giờ bác bỏ những cái tin đồn thì nói chung là mọi người cũng tự hiểu. Mình cũng không muốn nói, tại bây giờ mình nói thật sự mình không có fan nào hết. Ví dụ cái gì đúng thì mình ủng hộ. Mình ủng hộ cái sự thật. Mình không có fan nào cả. Bây giờ nếu mà fan phiết thì kiểu như là mình không có khách quan. Tại vì bây giờ giống như bây giờ anh binh em đi, ví dụ như em làm những cái điều không đúng thì anh cũng cho qua xe luôn, anh lấp liếm, anh bung, anh che luôn, đúng không? Cho nên là cái gì nó cũng phải nó rõ ràng. Ví dụ như cái vấn đề mà bao que đó là cái vấn đề hết sức nhạy cảm. Mình phân tích cái chỗ này nè, kệ đi. Nó rất là nhạy cảm, tại vì cái đó là cái tội đồ của dân tộc, không ai chấp nhận những cái thành phần bao que hết. Nhưng mà mình nhìn đó, cái sự việc đó là mình phải nhìn theo cái hướng đa chiều. Cái người phụ nữ trên đó, nhìn thấy thứ nhất mình có thể hiểu được là thứ nhất là cái nhìn thấy rất khổ sở, và cái người ta không có cái kiểu như đầu óc người ta như thế nào đó, mỗi lần gặp là khóc. Thì những cái thành phần mà bao que mọi người biết là nó rất là thủ đoạn và nó hoạt động nó rất là tinh vi. Chỉ có bên chỗ mà nhà chức năng đó, cơ quan chức năng thì người ta mới xác định được thôi. Chứ nhiều lúc mình người bình thường đó, nhiều lúc mình cũng không có thể nào mà xác định chính xác được bằng phía bên cơ quan chức năng được. Cho nên là mình nghe thông tin là mình cũng nghe rồi để đó thôi. Chứ mình không thể nào mình lên mình đưa lên mạng mình kết luận được. Một cái người Việt Tân cái là dám ra chỗ đông, mà cái cô này rất là cảm xúc cả nhà. Cô này cô cái bà coi như là mắt kiến này à, rất là cảm xúc, nhưng mà tay run run ngồi kế Phương Hằng mà vui đến mức ngồi gần idol của mình, người thương cô Phương Hằng thì cảm xúc bà gục mặt xuống bàn bà khóc quá trời là khóc luôn. Rồi lúc đó có cái người trợ lý mà áo trắng cầm cái khăn mùi so lao đó,
Thì mình nói trời bao que gì đâu mà sao nhìn thấy vừa thứ nhất là coi như là nhìn thấy sao sao đúng không? Đúng rồi. Nhìn thấy thứ nhất là khóc yếu đuối, kiểu dạng yếu đuối á. Thì lúc đó bà Hằng khuyên là mạnh mẽ lên này kia rồi đó. Thì nói chung là thôi bây giờ cái vấn đề Ông nào vô tiếp, ông nào vô tiếp để tôi coi cái này. nhớ qua kênh bên Rồi ok. giới thiệu mọi người xuống. Qua Minh nha cả nhà. Bây giờ hiện tại bây giờ mọi người nói mọi người bây giờ là mọi người hãy cô bác nào mà ai mà chưa theo dõi, chưa bấm like, chưa đăng ký kênh, con cô bác hãy bấm like, share, đăng ký kênh để ủng hộ cho tụi em nhé. Sắp tiếp nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Chúc bà con cô bác buổi chiều sức khỏe. Mọi người hãy cùng chờ đón những cái tin tức mới nhất từ báo chí chính thống nha cả nhà. Hãy để lại bình luận và thả tim một cái nút like ủng hộ nhé.